Vậy là một ngày nữa đã qua đi, ngày mới lại bắt đầu. Tôi vẫn còn nằm dài trên giường, thanh niên kia dậy trước bước xuống giường. Khơm khơm tìm cái giống gì dưới đất ấy. Tôi cũng thức dậy, chào buổi sáng anh ta đâm đầu chạy hẳn ra ngoài cửa. Tôi cũng đuổi theo anh ta và đóng cửa lại. Tôi đuổi theo anh ta, cầm súng ra thì thanh niên kia chạy mất. Cũng rồi chạy vòng quanh, rồi tôi bị lọt luôn vào chuồng gà. Quay qua quay lại không thấy thanh niên kia đâu. Cưỡi con Spino né chuồng gà ra một chút. Thanh niên nhắc nhở tôi về con cổ dài. Tôi cũng nhớ đến là nó vẫn còn đang nằm ngoài kia. Trước khi đi tôi phải ra thăm cô tiểu Harry cái đã. Chạy đến quan sát thì nó cũng đã thực sự trưởng thành rồi. Tôi gọi dẫn nó chạy theo về nhà kho. Và bằng chế tạo để chế lại một cái yên. Rồi cũng học và chế thêm một cái yên cho cổ dài luôn. Chế xong tôi quay trở ra ngoài, đóng cửa. Chạy ra Harry định lắp yên mới nhận ra là đã quên lấy ra rồi. Mở cửa chạy vòng vào trong, lấy yên từ bàn chế tạo, rồi chạy nhanh trở ra ngoài. Đang cầm súng trên tay, thấy anh niên kia chạy nhảy ngang tầm mắt. Tôi cũng bật nhảy hẳn ra cây súng, sao mà đỡ được. Tôi chạy nhanh đến để xem tình hình. Trúng một phát thôi mà cũng đã bay mất cái áo giáp sắt của thanh niên. Tôi quay trở lại lắp yên cho Harry. Chạy nhanh ra ngoài đi loanh quanh. Hình như tốc độ có nhanh hơn bình thường thật. Chạy loanh quanh xong cũng leo lên yên Weasel tại vị trí mẹ nó hay đứng. Tôi lấy tất cả thịt trong người Weasel chạy đi đem bổ sung hết vào món ăn. Leo lại lên cầm lái Weasel. Tôi mới nhớ và lấy cái ghế đem đặt ra rồi leo lên ghế ngồi. Tôi có tài xế riêng mà, tại sao phải cầm lái? Tôi cứ mặc thanh niên lái Weasel. Tôi cứ ngồi đấy mà làm vai trò con bò. Bay trên bầu trời trở ra bãi biển để tìm con cổ dài đang nằm gục từ tối qua. Đến giữa dòng sông, tôi nôn nóng nhảy luôn xuống, mới nhận ra là ngu dại. Tôi bơi heo và leo lên lại yên. Vì trời còn sáng sớm nên ánh sáng chưa phủ được hết khắp khu vực này. Cầm súng bật đèn để soi đường đi. Cần một lượng trái cây để hừng hóa cổ dài. Thanh niên kia leo lên cưỡi Harry của tôi xuống để thu thập trái cây. Tôi thì đi hì hục kiếm đồ để sửa chữa cây đuốc. Thanh niên kia thì lo lắng không biết thu phục xong thì sẽ đem về nhà bằng cách nào. Tôi cũng trấn an một câu dù chẳng biết làm thế nào. Tôi leo lên Harry và cưỡi đi leo lên lại vị trí. Thấy con bờ te bay trên bầu trời, nó cũng vô tình trở thành bia tập nhắm của tôi. Con cổ dài cũng đã tỉnh dậy, tôi nhảy xuống đất, lắp yên vào cho nó và leo lên cưỡi. Ấn tượng đầu tiên của tôi là tiếng bước chân của nó cứ như đấm vào tai tôi, ồn kinh khủng, thề. Tôi cũng quét đuôi thử và thu thập được rất nhiều nguyên liệu. Vô tình quơ đuôi trúng phải một con đập đá. Nó nhỏ nhoi không biết sợ cũng lao đến để đánh trả. Tôi cứ quơ đuôi mãi mà không hạ được. Thấy bực tôi nhảy luôn xuống đất cầm súng và nã cho phát cũng tiện nó đi một đoạn. Leo lên lại xem trong người nó thì cũng được khá là nhiều đồ. Tôi vứt bỏ hết cho nhẹ rồi tìm cách để leo lên lưng Weasel. Nó cứ bước đi ầm ầm, tôi thật sự ghét nó. Chỉ cần nghe bước 3 bước thôi là tôi muốn bị tiền đình rồi. Leo hơi mãi vẫn không bước lên được. Thế là tôi qua bên kia xong chế tạo và xây dựng một công trình nhỏ. Tôi tạo một cái dốc hướng cao lên trên, ra gửi Weasel bay đến, hạ canh xuống sát dốc lên. Đợi thanh niên kia cưỡi cổ dài leo lên dốc hướng lên trên nóc của Weasel. Sự việc diễn ra không giống như trong suy nghĩ, nó cứ bị lơ lửng một cách lạ thường rồi trượt rơi luôn xuống đất và rồi rút ra một kết luận là thú gắn sàn không thể leo lên sàn của một con thú khác được. Vậy là cuối cùng cho cút bộ đi về vậy. Để cho thanh niên kia cưỡi Weasel, tôi nằm trên sàn lưng của cổ dài và cổ dài vẫn miệt mài đi theo Weasel lê bước chân ầm ầm tiến đến trước. Được một lúc tôi gọi Harry của tôi xuống, thanh niên kia tưởng rơi nên quay lại để gấp Harry lên. Nhưng con Harry của tôi chạy nhanh lao về phía tôi, thanh niên kia không đuổi kịp. Tôi bảo thanh niên kia để con Harry lại cho tôi. Sau đó cưỡi nó đi vào bụi cây để lấy chút nguyên liệu chế vài món đồ. Trong lúc chế tạo, tôi cưỡi Harry đuổi theo về hướng cổ dài, leo lại lên lưng nó để xây dựng một căn nhà nhỏ. Lắp nền ra và thấy nền chưa đều, tôi tháo ra hết để lắp lại. Cứ tháo ra lắp lại vài lần. Cuối cùng mới chịu ưng ý với một cái nền 3 cái đều. Tháo dỡ bỏ cái ở giữa để còn cầm lái. Lắp nền tạm trước bao nhiêu đó, tôi leo lên cổ dài để kiểm tra kỹ năng. Nó chỉ đơn giản có 2 kỹ năng là quật đuôi về bên trái và quật đuôi về bên phải, là 2 kỹ năng riêng biệt và cũng không có gì đặc biệt. Bỏ nó đó, tôi nhảy xuống cắn chút thịt nướng rồi đi vào trong nhà kho.
Mở tủ lạnh thấy có 3 quả trứng bào chúa chưa kịp ấp. Tôi đem trứng cưỡi Harry chạy ra đồi. Đến nơi tôi ném số trứng còn lại bên cạnh con khủng long nhỏ. Nhìn thì nó không hề ấp. Tôi đành thất vọng nhặt lên và chạy đem về nhà kho. Quay lại vị trí điều hòa là chắc ăn nhất. Ném số trứng bào chúa ra, thanh niên kia thì cũng đứng đó mà dòm. Có thanh niên đó đứng trong, tôi cũng chạy ra ngoài chứ ngu gì ở lại. Có trứng chim bối cá cũng để cho thanh niên kia ấp luôn. Tôi tiếp tục chạy ra bụi cây để thu thập đồ xây dựng tiếp. Leo lên sàn yên cổ dài, lát nền trải đều ra. Đặt cái găm dốc hướng xuống ra chỗ ngồi lái. Việc lên xuống quá bất tiện, tôi cũng xây một cái hang lên xuống cho tiện. Leo lại lên phía trên, tháo bỏ cái hang thừa rồi tiếp tục đi lắp tường chắn xung quanh. Tiếp đến là lắp đặt cái mái cho căn này. Lát sàn rơm đặt trên đầu của vách gỗ. Tiếp đến là lắp cái mái nghiêng cho căn chòi. Thấy anh niên cứ bò bò theo tôi. Thấy anh niên rạch rỗi quá, tôi quăng số mái tôi có ra cho anh niên kia tiếp tục phụ tôi xây dựng để tôi làm việc khác. Cứ thế cả hai tập trung xây dựng. Một lúc sau có báo hiệu của Parasaur, đoán là mấy quả trứng kia cũng đã nở, để cho thanh niên kia chạy vào chăm. Tôi loay hoay hoàn thiện nốt căn nhà của tôi, lắp thêm cái khung cửa nữa là tuyệt vời. Leo lên cưỡi thử để nhìn tổng quát. Và tháo dỡ cái vách thừa là xong. Cắn chút thịt cho đỡ đói, tôi leo lên Harry chạy về nhà kho. Thấy thanh niên kia đang đứng nhốt luôn con bói cá vào lòng. Nhìn qua thì không thấy trứng bào chúa đâu. Tôi hỏi thì thanh niên kia chạy đâm đầu ra ngoài. Tôi cũng chạy theo. Đi ra thì có cả bầy bào chúa non. Đếm đi đếm lại chắc chắn không phải là 3 con mà chính xác là 5 con. Theo lời của thanh niên kia thì là có một quả trứng nở ra 3 con, cũng khá là hiếm đó. Tôi leo lên, Harry không biết làm gì và đi lang thang. Thì thanh niên kia bảo con chim nhỏ mới nở, nó bự lắm. Tôi tò mò quay lại chạy vào trong. Khi đập vào mắt tôi là một con chim non màu vàng nhỏ xíu luôn. Tôi chợt nhớ có một thứ dùng được. Tôi học nó rồi tìm đồ chế. Thanh niên kia từ đâu quăng thêm 2 quả trứng bào chúa ra áp nữa. Tôi lấy nguyên liệu để chế 2 cái kính lúp. Quay lại chỗ con chim nhỏ nằm xuống, ném một cái ra cho đồng đội. Tôi lấy một cái mang ra sử dụng. Vậy là đã xuất hiện 2 nhà sinh vật học tại thời đại khủng long rồi. Thanh niên kia dùng kính lúp theo một cái cách mà tôi không hề ngờ tới. Nó đâu phải đồ dùng để đập. Với cái kính lúp này có thể soi thấy được số lượng máu và thanh tỉnh táo kể cả đối với sinh vật hoang dã. Nghiên cứu xong tôi cũng ra ngoài. Thấy có group tím đằng xa, tôi cũng chạy phi đến tiến về hướng đó. Xuống mở ra thì là một cái yên đập đá xịn. Tôi cưỡi Harry chạy trở về, đi từng ven bờ thấy một con đô đô bị lạc xuống tận đây. Đang cầm đô đô trở về thấy một cái group xịn mà không báo cho thanh niên kia. Cầm đô đô đem về vứt lại vào chuồng. Tôi rủ thanh niên kia đi chung nhập group. Thanh niên kia chần chừ nên tôi cũng đi một mình vào rừng tiến đến group đỏ. Dọn cái cây xung quanh. Group xuống mở ra thì có 2 cái bản vẽ đồ chi tin. Sau đó ven theo đường mòn đi trở ra. Thanh niên kia cũng cưỡi Weasel đi đến. Tôi đi theo trở ra. Đợi anh ta hạ xuống để tôi leo lên trên. Nhưng có vẻ không ăn ý lắm. Tôi kệ luôn và chạy bộ về nhà. Mà cũng hết biết làm gì, tôi leo lên Weasel và nhảy lên nóc đứng. Rủ thanh niên kia đi lên núi đá để kiếm xem có con đại bạo Giga nào không. Bay lên chút thì thanh niên kia vòng về nhà để đem cất trứng bào chúa. Rồi chạy ra chở tôi đi tiếp. Có cái group đỏ dọc đường đi nên cũng hạ xuống tiến đến để nhặt. Trong đó có 2 bản vẽ gì đó. Tôi mặc kệ không quan tâm, leo lại lên nóc đứng đó. Bấy mãi đến ngọn núi. Tôi chợt có 5 phút vô tri. Nhưng có vẻ không có gì đặc biệt. Tôi thấy có con bào chúa hoang dã đang đứng cắn nhau ở dưới đấy, cầm ống nhòm lên soi và chỉ mục tiêu tấn công. Con Harry của tôi lao thẳng xuống để tấn công. Một lúc nó đến hạ xong nó cũng chạy quay trở về. Thấy Weasel hạ xuống nó cũng tự động leo lên lại. Hú của tôi mà, giỏi lắm chứ đùa.
không có gì ở đây, nên tôi kêu thanh niên kia bay hướng ở chân núi tuyết để tìm thêm mấy con sói nữa. Cũng may mắn tìm được mấy con sói cấp độ cao. Thanh niên khoái chí đưa tôi về lại ngọn đồi nhỏ. Tôi leo xuống thấy con cano ở đó. Trong mắt tôi nó chính xác là một lượng thịt đùi để thuần hóa sói hoang. Sau đó cùng với Harry đứng chờ đợi thanh niên kia gấp chó đem về. Được một lúc thì thanh niên kia cũng gấp đem về một con. Tôi cầm súng đứng dưới tiếp tục lại bắn. Bắn một hồi nó ngất xỉu và rơi xuống đất. Thanh niên kia lại tiếp tục bay đi. Đứng đợi một hồi thanh niên kia cũng mang được một con nữa trở về. Lại tiếp tục đứng bắn để gây mê nó. Bắn vài mũi tên nó lại rơi xuống đất. Tôi kêu thanh niên kia đi tiếp để tìm xem có con nào cấp 90, 100 hay không. Thà về làm đệ luôn cũng được. Thanh niên kia bay đi, tôi cũng cưỡi chiến kê bước đi về phía bên bờ tuyết dạo chơi. Chạy một hồi thì đập vào mắt tôi là một cặp ngà đỏ rực. Nó cũng có cấp độ 80, đến trước mặt xem trực diện rồi đi đánh con bên cạnh. Và những con không liên quan để tránh phiền phức. Chạy đi xa một chút, nhảy xuống lôi súng ra để bắn gây mê. Nó đi đến gần tôi thì tôi lại chạy đi một khoảng xa nữa. Rồi lại cầm súng quay lại bắn. Tôi cũng kêu thanh niên kia bắn phụ một tay. Đuổi theo con voi, tôi cứ găm từng viên đạn vào người nó. Cũng đã gục xuống. Thấy con nai cũng khá đẹp, tôi cầm súng rượt theo bắn gây mê nó. Còn một con nữa cũng bắn gây mê nốt. Đuổi nó chạy xuyên vào rừng trúc rồi nó cũng gục ở đấy. Tôi quay về leo lên Harry đi hô hấp chút trái cây. Đem cho con nai gần đấy một phần. Và đem phần còn lại bỏ vào cho con voi cổ đại có ngà đỏ rực. Rồi quay lại leo lên yên. Leo lên ghế ngồi xuống. Kêu thanh niên kia trở về vì đã quá lạnh. Vừa ngồi thì con nai kia đã tỉnh. Thanh niên kia cũng cầm lái whistle gấp cái nhưng gấp hụt. Thanh niên kia vẫn tiếp tục đi tiếp để chở tôi về. Quay trở về đảo nhỏ. Nhắc thanh niên kia dừng lại để tôi vào cho sói ăn. Lấy thịt đùi từ người con Harry rồi đem bỏ cho sói ăn. Vừa bỏ vào nó đã tỉnh dậy ngay tức thì. Cũng đem lên cho con còn lại. Nó tỉnh dậy xong tôi cũng lao đi dẫn tụi nó trở về nhà. Vừa đi vừa đợi tụi nó đi theo. Sương mù đã trở nên dày đặc. Cũng một lúc lâu sau mới nghe được tiếng chân của hai con sói đã về tới. Thấy thanh niên kia thì đang đứng dưới vết rồ lắp yên cho con nai sừng tắm thì phải. Quả sừng này nhìn thích thẳng. Tới lúc đi lên quanh dạo chơi, nhìn cái bầy hú nhà tôi nó bừa bộn đến cùng cực. Con bọ hung thì nó bò lung tung do mở cửa nên nó đã bò ra ngoài. Tôi bế nó đem ngược trở vào trong. Đang đi không biết làm gì thì thanh niên kia thông báo có sự cố. Tôi chạy đến bờ te cưỡi đi cho nhanh. Bay đến gọi luôn đại bạo Giga đi theo tôi ra nghênh chiến. Nó đi theo tôi và ke đầu vào bờ te làm nó không thể bay tiếp được. Rõ ràng là một con báo thì có. Tôi cưỡi nó lui ra và leo lên bờ te bay đi tiếp. Nó bơi phía dưới nước đi theo tôi. Quay lại thì thấy nó bị điện giật tăng tăng. Quay lại giải cứu nó. Leo xuống thì không thể cưỡi lên nó.
Cánh thời cơ chỉ cần cạp một cái là có thể giải quyết được vấn đề. Nhưng canh mãi vẫn không thể nào được. Chỉ có một cách cuối, cầm nỏ lao xuống nghênh chiến, bắn hạ những con sứa điện khó chịu này. Hạ xong thì Giga cũng đã được giải cứu, nhưng thanh niên kia cũng đã trở về rồi. Đi trở vào trong bờ, dưới chân Weasel là một con sói nhỏ. Tôi cũng đứng cầm súng bắn gây mê nó. Bắn đến lúc nó rơi xuống đất. Xong. Tôi gọi đại bạo Giga đi theo tôi trở về. Không hiểu sao nó lại lê chân một cách khó nhọc. Chắc do tác dụng gây tê của con sứa vẫn còn hiệu lực. Cưỡi nó đi lại lên đồi, rồi cũng cưỡi VT bay vào trong. Lang thang một lúc thì trời cũng đã tối. Bảo thanh niên kia chăm sóc mấy con bạo chúa non, thì anh ta bảo là cần thịt cá xịn. Tôi bế ngay con bói cá định chạy ra hồ tìm một chút thịt cá xịn, mà chợt nhớ là trong tủ lạnh còn thì phải. Tôi trở vào bật lò nướng lên cho thanh niên, chạy ra ngoài xem thanh niên kia chăm sóc bầy bạo chúa non. Vẫn còn 2 con không thể chăm sóc. Có lẽ là nó đòi đồ ăn hiếm có khó tìm gì rồi. Đòi sang quá thì mặc kệ vậy. Sau đó chúng tôi quay trở vào nhà, đóng cửa, leo lên giường nằm. Giờ mới để ý thấy chói, tôi leo xuống giường, tắt đèn và leo lên lại. Ngày nữa lại kết thúc. Chúc ngủ ngon.